Đây không biết là thùng kombucha thứ mấy trong tháng mà tôi đã mua về. Uống được một lần là ghiền uống hoài luôn nha mấy bà. Từ ngày mà biết đến kombucha là trà sữa hay là trà chanh nè, tôi bỏ hết, không có uống nữa. Một thùng kombucha này thì sẽ mix 12 vị khác nhau. Trà kombucha còn gọi là trà lên men, cho nên là hương vị của em nó sẽ kiểu như là chua chua nha mấy bà. Cho nên là đều đặn mỗi ngày tôi đều uống một lon mà không có hề bị ngán. Trà kombucha thì sẽ hỗ trợ trong việc đẹp da nè, hỗ trợ tiêu hóa, hỗ trợ tăng cường miễn dịch. Nào mà ăn uống nhiều dầu mỡ, khó chịu, khó tiêu nè, cứ uống vào một lon trà kombucha đi nha. Trà kombucha này có thể sử dụng cho người ăn chay luôn. Và cái lượng calo trong một lon trà kombucha rất là thấp, cho nên là cứ yên tâm ha. Một thức uống vừa tốt cho sức khỏe mà còn làm đẹp nữa. Và nhân dịp là mừng kỷ niệm 5 năm sinh nhật của Star Kombucha thì có các chương trình khuyến mãi quà tặng đi kèm rất là hấp dẫn, mấy bà nhớ nhanh tay bấm vào ngay giỏ hàng nha.